Vâng ạ, chào bác ạ. Để này có nhà không bác? Hôm nay nó bảo là sáng nay là có chú ra này. Nhưng mà nó lại chưa về. Chắc là nó cũng sắp về để đi con. Đi đâu nhỉ? Thế vừa rồi là trong thôn đấy, thì có nhận được cái giấy báo cáo gia đình ấy. Vâng, thì thôn cũng sắp xếp thời gian để đây chú ra đi gặp gia đình xem cho cái công việc thì như thế nào. Cô Thủy ơi. Ai vậy? À, dạ tôi đây ạ. Chú à? Dạ vâng ạ. Tôi làm gì mà chú dẫn công an đến nhà tôi vậy? Quá chừng bây giờ nó tới thì mình quay lòng lóc được thế nào. Buộc lại được. Tới lần cả mình. Nhưng mà sao giờ này để nó còn chưa về? Nay tôi có ăn tôi dặn là hôm nay chú ra nhà mà. Giờ con tôi còn đi đâu chưa thấy đâu nữa. Hay là quên thì không nhớ chuyện rồi. Cái việc mà về chứ. Nói vậy đấy mà. Không biết là thằng Đệ nó báo cáo công an thì sợ rồi là nhà kia nó có thù hằn gì không. Đã nói là thôi đừng có báo nữa. Mà nó cứ cố tình nó báo. Rồi để lỡ không may ở nhà thì ở giữa đồng thế này không may mà nó thù hằn gì. Đêm hôm ở nhà mà nó đến nó gây sự với mình thì mình còn kêu ai được. Xét cho cùng thì không báo cũng không được. Để lần này để còn lần khác nữa. Mà mình có làm cái gì sai trái đâu. Thấy người nhà họ khổ sở thì mình giúp thôi chứ có làm gì đâu. Nó cứ ra thì nó gây sự. Lắm cái phức tạp. Mà phải báo một bữa để cho nó biết chứ. Cho nó tưởng là mình sợ nó. Không dám làm gì. Mà chú công an bảo là sáng nay ra mà cũng chưa thấy đâu. Đệ thì cũng chẳng thấy về. Bây giờ cũng muộn rồi chứ. Mấy giờ sáng rồi.
Bỏ ra đây hôm sau làm cái dàn mướp đắng. Chắc là xách ra đây để lại. Nước ra rồi. Chú Công An đến này. Chào bác nhá. Vâng ạ, chào chú. Báo cáo với bác là thế vừa rồi có cái giấy báo cáo của. Vâng ạ, chào bác ạ. Đề này có nhà không bác? Hôm nay nó bảo là sáng nay là có chú ra này. Nhưng mà nó lại chưa về. Chắc là nó sắp về để đi con. Đi đâu nhỉ? Cháu nó đi xuống dưới kia một tí thôi. Vâng. Nó bảo là có chút việc. Chú vào nhà mình nước. Thôi để em ngồi đây cũng được. Ngồi đây cho nó thoáng. Ở chờ đợi tí. Mời chú ngồi ghế đấy đi. Vâng ạ. Để tôi lên nước uống nhá. Thôi thôi bác, không phải nước, em mới uống nước ở trong nhà xong. Mùa này nó cũng lạnh lạnh, nó cũng khát nước mất. Báo cáo với bác là tôi là công an viên của xóm. Nên là vừa rồi có tiếp nhận được cái giấy báo cáo của gia đình Vĩnh Đệ. Thì tôi nay sắp xếp thời gian để ra xem, gặp gia đình xem trực tiếp là cái sự việc đấy như thế nào. Thì, bác đã về đây lâu chưa? Tôi về được mấy tháng rồi. Vâng. Nhưng mà cái chuyện đấy thì là có. Thì gần đây này, mới trước đây ít hôm này, thì có một hôm đó tôi đi chợ về thì tôi gặp nó đang xách một cái giỏ đồ, nhìn nó khổ lắm, nhìn nó tội nghiệp lắm. Và nó đi mà có vẻ là nó bị một cái cơn sốc lớn lắm, cho nên là có vẻ nó mệt mỏi. Thì tôi mới hỏi nó, thì nó mới bảo là nó bị gọi là chồng đánh đuổi. Và bà mang nó đi bán vào một cái nhà thổ, nhà hát gì đó để bắt nó làm để lấy tiền trả nợ, và nó bỏ trốn. Thì tôi mới thấy nó không cụ bất cụ bơ mà có vẻ là nó đang bị đói, nên tôi bảo thôi vậy thì cứ về tạm nhà bà đấy, để nhà nó ít người, có bà với một anh con trai thôi, nhưng mà anh đi làm rồi thì cứ về đây với bà, để cháu nó về đây rồi cũng bà cháu ở với nhau được ít hôm. Các bác là bây giờ là bác tiếp tục trình bày xem cái sự việc đến như thế nào để tôi có vấn đề để giải quyết. Thì hôm ấy thì tôi còn nó ngủ rồi, nó cũng tự nấu ăn. Còn cái bữa đấy thì cũng thỉnh thoảng là tôi xuống dưới kia với lại nhà con cháu Huyền, vì thằng Đệ con này nó ở dưới ấy, cho nên là tôi cũng thỉnh thoảng cũng đi về đây. Báo cáo với bác là tình hình thế này này. Bác thì là người thật, nhưng mà bây giờ xã hội bây giờ nó nhiều người nó lừa đảo lắm, nên là bác trước khi bác mà cho ai đến đây ở thì bác phải tìm hiểu xem là
người ta là con người như thế nào. Thì bây giờ mà bác không biết rồi bác cho người ta ở không may nó vào để nó ở nó làm quen với bác một thời gian, bắt đầu bác tin tưởng bác gửi nhà cho nó là nó lấy trộm nó cuốn nó đi hết. Cho nên tất bây giờ là ai ra vào cũng phải hỏi xem là cô ở đâu đến, gia đình cô như thế nào, cô có giấy tờ tùy thân gì không. Đấy, rõ ràng như vậy, về pháp luật là nó phải rõ ràng, chứ không có sau này nó xảy ra cái chuyện gì là bác chịu hoàn toàn trách nhiệm vì pháp luật. Thôi vậy thì để lời tôi sẽ rút kinh nghiệm, nhưng mà để bên nói tiếp cái câu chuyện này đấy. Vâng. Thì tôi ở đây được để đến 10 hôm đấy, rồi họp toán thanh niên đến đây thì ra bảo là đến đây thì bảo là chúng tôi đi tìm người, và nghe có người là họ đấy là cái cô đấy tên là cô Hana. Cô ở đây, nhưng mà cô rất may là hôm ấy thì cô lại đi làm vắng không có nhà. Mà đúng hơn là hôm đó chiều hôm ấy cô ấy ở nhà, nhưng là tôi lại sai cô ấy là đi mua lấy gói hạt giống về để trồng ở vườn đây. Thì cô ấy vừa đi thì là người ta đến, trong đấy dẫn nhau đến là tất cả 3 người. Trong đấy có một người và nói giới thiệu là chồng của Hana, còn 2 người nữa đến. Thì đầu tiên thì còn hỏi chuyện tử tế, về sau này thì lại có cái vẻ là trở cái giọng côn đồ ra, hung hăng dọa nạt. Nhưng mà thực ra thì cũng không chưa có cái căn cứ cụ thể. Nói chung là nó dọa nạt, nó đe dọa ghê gớm lắm. Nhưng mà căn cứ thì chưa cụ thể, nhưng cũng không làm gì được tôi hết. Rồi nó về. Rồi cách hôm đó, vài hôm sau nữa, nó lại dẫn nhau ra. Hôm đấy thì hôm thứ hai là mang cả một cái bà mẹ chồng, và ra bà giới thiệu là bà là mẹ chồng con Hana đây. Nhưng mà nó cũng không có ở nhà. Hôm ấy thì con bé đấy nó đi làm rồi, cho nên là đầu tiên thì bà ấy ra là bà ấy nói cũng có vẻ là tình cảm lắm, có cái quan điểm của người mẹ lắm. Nhưng mà về sau này thì khi mà nói đi nói lại nói mãi thì tôi cũng nói thật, tôi bảo là cũng có một cô gái đến đây, nhưng mà hôm nay thì cô ấy không có ở nhà và cô ấy đi rồi. Cô có ghi lại một lá thư. Trời ơi, lúc ấy là bắt đầu là bà trở giận. Bà bảo là ý là nói ra cái chuyện là tôi lừa đảo, mà thực ra thì tôi chỉ nghĩ một cái ý tốt cho con bé đấy thôi, vì nó cũng là một nữ. Và trong cái lúc như vậy thì nếu mình không giang tay ra để giúp đỡ nó thì biết nó đi đến đâu. Mà cái anh chồng này thì là cờ bạc rượu chè, và cứ tính cái chuyện là nợ quán gì đó, mà thấy con bé này nó nói là những 50 triệu cơ, mà bắt nó đến đấy để làm để trừ nợ. Cho nên là mà nó sợ cái cách mẹ con nhà bà ấy đối xử với nó ấy, cho nên là nó không dám về. Thì chỉ có vậy thôi. Rồi đi từ hôm ấy đến nay không về. Nó đã đến đây nó quấy rối, nó như vậy rồi nó còn đe dọa. Nó bảo là bây giờ bà có tin tôi phá nát cái nhà bà là không. Nhưng mà tôi nghĩ vậy đấy, cho nên là tôi cũng đồng ý với con nhà tôi, với thằng Đệ, là cũng báo cáo chính quyền. Để không có bây giờ Đệ như tôi thì nó phải đi làm suốt, mà hôm nay một mình tôi ở đây, rồi một lần nữa lỡ nó chưa tìm được vợ nó lại đến đây nó hành hung thì tôi biết làm sao được. Cho nên là cũng mong các ông là ở chính quyền địa phương cũng quan tâm giúp đỡ gia đình tôi, chỉ có như vậy thôi. Có với bác là bây giờ xã hội bây giờ nó không bình thường. Đấy, bác tin người và tự nhiên là họa giữa đường là mang vào cổ. Nếu mà bác mà hỏi cô ngay từ đầu ấy để biết được lý lịch của cô ấy, mà bác quyết định ngay từ đầu là không cho cô ở đây ấy, thì gia đình nhà bạn không có vấn đề gì xảy ra. Đấy, nhưng mà bây giờ bác không hỏi về lý lịch của cô ấy xem là nó ra thế nào. Bây giờ bác nhận bác thương người, cái lòng thương của mình thì là nó vô hạn rồi, nhưng mà người đâu có nghĩ cho mình đâu, nên là bác cũng phải nghiên cứu cho nó kỹ. Lần này xảy ra như vậy còn có nhiều những lần sau nữa, để rồi sẽ có nhiều những cái vụ việc nó còn tương tự và nó còn hơn vậy nữa, nên là bác phải nghiên cứu cho nó kỹ. Tôi rút kinh nghiệm. Bây giờ vậy thì bác có biết cái cô đấy là con cái nhà ai không? Nói chung là
tôi chỉ biết tên nó là Anna và nó nói là nhà nó ở trong làng đây thôi. Còn tên cha mẹ nó đệ thì tôi nó biết. Cái con Huyền nó cũng biết đấy. Vâng. Chắc bác mới về bác cũng không nắm được hết cái tên tuổi của những cái người trong cái xóm này. Vâng. Công an đã đến đây rồi. Cháu chào chú. Chào anh. Vâng. Về đây con. Dạ vâng, con về mẹ. Đi đâu mà tháng đi sớm thế? Vâng. Cháu vừa đi làm ở mặt ngoài đây một tí. Đợi chú đến. Chú đến lâu chưa? Đến được lúc rồi. Vâng. Mà sao mẹ không mời chú vào nhà uống nước à? Rồi. Ở đây ngồi đây cho nó mát. Chú lại bảo ngồi đây cho mát. Vâng. Vậy ngồi đây cũng được. Để cháu đi lấy ghế ngồi. Cái ghế ra đây ngồi. Vâng, đây rồi mẹ. Thế vừa rồi là trong thôn ấy thì có nhận được cái giấy báo của gia đình ấy. Vâng. Thì thôn nó sắp xếp thời gian để đây chú ra đi gặp gia đình xem cái công việc như thế nào. Vâng. Thì Chú là mẹ cũng trao đổi với tôi ở đây đúng rồi. dạ vâng. Thì hôm nay chú đến đây thì cháu cũng muốn là hôm nọ thì họ cũng đến họ quấy rối xong là họ đi rồi ấy, nhưng mà cháu cũng muốn là nhờ bên chính quyền, bên an ninh của xã để giải quyết triệt để vấn đề này, không có là lần tới thì họ lại đến đây họ làm phiền gia đình cháu. Tại nhà có hai mẹ con mà cháu lại cũng thường xuyên đi làm, có một mình mẹ cháu ở nhà nên là cũng sợ họ đến họ lại gây rắc rối ảnh hưởng đến gia đình cháu. Nên lần này cũng nhờ chính quyền xử lý cho nó đảm bảo họ không quay lại đây để họ làm phiền nữa chú ạ. Rồi. Anh viết cái giấy báo cáo đó là đúng rồi đấy. Vâng. Thưa anh để này thì cái việc mà cái cô đến đây ở ấy mà bà mà cho cái người mà mình không biết về cái lý lịch như thế nào ấy là không hợp pháp. Vâng. Tất cả những người ở xa đến đây ấy đều phải có giấy tờ trình bày. Bây giờ nó chuyển từ căn cước hết rồi. Vâng. Bắt buộc là phải yêu cầu người ta phải cho mình xem được cái căn cước. Đấy. Rồi có thể là có máy ảnh, có điện thoại chụp ảnh lại cái căn cước đấy để gửi cho công an, gần nhất là công an viên ở xóm. Vâng. Để công an viên người ta có trách nhiệm người ta chuyển lên xã để người ta theo dõi cho đối tượng này nó ở đâu đến và có phải người ở địa phương mình không. Vâng. Đấy, cảnh giác như vậy. Tôi vừa rồi cũng đã nói với bà rồi. Bây giờ lừa đảo nó rất nhiều. Vâng. Bây giờ nó lừa đảo nó nhằm toàn vào những cái bà già ở nhà một mình ấy, chứ phải không đâu. Vâng. Rồi dỗ có bao nhiêu tiền bạc của con cái để chỗ nào là nó dỗ là nó lấy hết. Cho nên là chúng tôi cũng nhắc nhở gia đình như vậy để rút kinh nghiệm những cái lần sau. Vâng. Chú nói vậy thì mẹ con cháu vẫn xin được tiếp thu và sẽ rút kinh nghiệm về vấn đề này. Còn cái vấn đề anh báo cáo thì đi chính quyền thì chúng tôi sẽ hỗ trợ gia đình để cho nó an toàn về cái vấn đề an ninh trật tự trong thôn xóm, trong khu vực. Lúc nãy là chú đã hỏi bà rồi, hỏi là cô là con cái nhà ai ở gần đây, bà có biết không? Nhưng mà bà không biết. Thì bây giờ anh về là anh xem là cái nói cho tôi biết là cái câu đấy là con cái nhà ai ở cái làng này hay làng bên, thì chúng tôi còn có cái biện pháp để xử lý và đến tận nhà. Thì anh cũng phải dẫn chúng tôi lên nhà để đối chứng giữa hai bên trong cái sự việc này nó có thật hay không thật.
Ờ, báo cáo với lại chú là cô ấy tên là Hana, cái cô gái mà bữa trước đến nhà cháu ấy, thì cô ấy là con dâu của một cái bà Thủy ở làng bên. Còn cô ấy là con nhà ai thì cháu cũng không biết, chỉ biết là cô ấy là con dâu của bà Thủy ở làng bên thế thôi. Là cô ấy ở nơi khác lấy chồng về đây à? Vâng. Thì nếu như vậy thì bây giờ cháu sẽ đi cùng chú tới nhà bà Thủy. Thì giờ bây giờ mình chỉ có lên chỗ cho bà Thủy xem là cái sự việc nó xảy ra như vậy thì có đúng là cái gia đình nhà người ta bắt cái cô này phải đi làm những cái việc xấu để lấy tiền trả nợ cho thầy cho chồng cô ấy không? Dạ vâng. Đấy. Hay là cô ấy nói dối để cô ấy nhằm là vào nhà mình để tìm cách để phá hoại gia đình nhà mình, Vâng. để lừa đảo. Vâng. Thì bây giờ anh có biết nhà cô ấy không? Dạ có. Thế bây giờ anh có rỗi không? Vâng, bây giờ sẽ đi. Anh mất cái thời gian rồi để dẫn tôi lên cái nhà của cái bà Thúy đấy. Vâng. Xem là con dâu nhà bà ấy, xem là người ở ta hay là người ở đâu. Và thực tế sự việc là như thế nào. Nhá, mình có thể là mình đi luôn được đấy. Vâng, giờ đi luôn. Thế bây giờ mình đi luôn nhá. Vâng, bây giờ mình đi luôn rồi. Rồi. Vậy thì giờ con đi chú đi. Vâng, em mẹ ở nhà nhé. Ừ. Con đi với chú lên đấy xem cái nhà người ta thế nào. Thôi, bác ở nhà nhá. Vâng, vậy thì hai chú cháu đi nhá. Vâng, vậy con đi luôn đây. Ừ. Ở đây mát quá làm gì. Dạ vâng. Nên là nhiều cô muốn đây ở. Hai chú cháu đi nhá. Vâng. Vâng. Đi đường này chú ạ. À. Nhìn chưa? Vâng. Nói vậy nhưng mà nhiều lúc lo. Thì nó làm dứt điểm một lần như vậy để cho nó khỏi ra đây nó quấy rầy. Chứ nó mà không làm đi thì cũng lo lắm chứ. Mày có lắm quá này rồi. Kiểm tra. Này, nấu nồi cháo chè. Đóng thêm một cơm nữa. Có phải hơi ngọt hay sao nhá? Chắc tin là phải cho thêm tí nước nữa. Dòng đây chẳng á, lên cốc tự.
Đây, nhà đây. Vâng. Vào đi. Không có ai nhà sao nhỉ? Cô Thủy ơi, cô Thủy ơi. Ai vậy? Nhà tôi đây ạ. Chú à? Dạ vâng. Chú đến nhà tôi có việc gì hay là chú tìm được con dâu của tôi rồi ấy? Không, tôi không biết gì về con dâu nhà bà cả. Hôm nay có công an xã muốn tôi dẫn đến để gặp bà. Tôi làm gì mà chú dẫn công an đến nhà tôi vậy? Báo cáo với bà là tôi là công an xã. Gia đình có một cái sự công việc nên là nhờ chúng tôi đến giải quyết thì dẫn lên chỗ nhà chị để xem là sự việc như thế nào. Tôi có việc gì vậy thì chú ngồi ở đây nhưng chú nói chuyện này. Vâng. Tôi ra cái bà không thế ngồi để có gì để ta trình bày sau. Vậy mời hai người ngồi xuống đây ạ. Mời Vâng. nước, không có việc gì thì nói chuyện ạ. Vâng. Mà tôi không biết là tôi làm cái gì mà không biết là anh dẫn công an đến đây để có việc gì vậy? Vừa rồi là chúng tôi có nhận được cái đơn báo cáo của gia đình nhà anh Đệ là con trai nhà bà là dẫn thanh niên gọi là giống như kiểu xã hội đen ấy, ra để dọa nạt gia đình và dọa đập phá nhà ở ngoài đấy của gia đình anh Đệ. Thì nên là đây chúng tôi ra nhà anh Đệ và anh Đệ rất trực tiếp lên đây để xác minh xem là cái cô con dâu này có đúng là cô con dâu nhà bà không, có đúng là người ở địa phương này không. Vâng thì báo cáo với anh này, tôi là mẹ con tôi ra đi tìm con dâu của tôi. Mà tôi nghe là họ nói là con dâu của tôi là đang ở nhà anh đây. Mà mẹ anh ấy đầu tiên ra là mẹ anh cứ u ớ, lần sau ra thì mẹ anh ấy lại nhận, nhưng mẹ anh ấy lại cứ u ớ, hai mẹ con nhà anh cứ u ớ nên mẹ con nhà tôi mới phải làm vậy. Mà tôi ra thì tôi cũng chỉ tìm được con dâu của tôi ấy. Tôi có làm gì đâu mà anh báo cáo công an. Tôi báo công an để tôi bảo vệ quyền lợi chính đáng của gia đình tôi. Bởi vì là tôi không có làm gì sai cả, tôi không có làm gì phạm pháp, mà bà đã dẫn con trai của bà với lại dẫn một số người ra để uy hiếp gia đình tôi, nên tôi phải báo công an thôi. Thì tôi mới ra làm vậy, tôi đã làm gì đâu, tôi đã phá cửa nhà anh đâu, tôi chỉ hỏi thế. Mẹ con anh đầu tiên thì mẹ anh thì nhận, lần sau mẹ anh lại chối, lại bảo là đưa đi mãi đâu ấy. Thì tôi mới ra, mẹ con tôi bắt đắc dĩ, mẹ con tôi phải làm vậy thôi. Ít mẹ con tôi đã phá đâu mà anh phải báo cáo công an. Nhưng mà cô ấy đã đi ra khỏi nhà tôi rồi, tôi chỉ cho cô ấy ở tạm một vài ngày, cô đã đi khỏi nhà tôi rồi. Tôi có giữ cô ấy để ở đây, ở nhà tôi đâu. Nên là tôi đã nói là cô ấy ra khỏi nhà tôi rồi thì việc gì mà bà phải đe dọa nhà tôi. Thì tôi chỉ ra tôi tìm con dâu của tôi chứ tôi cũng đã làm gì đâu. Thì bây giờ nhá, như nhà anh mà rơi vào trường hợp nhà tôi chăng thì anh có như thế không? Nói thật với lại chú công an này, thật sự là con nhà tôi ấy, được có mỗi thằng nam nhà tôi ấy, thì chứ là nó cũng không biết nó chơi bời cái gì ấy, thì nó cũng nợ nần, cho nên là nó hai vợ chồng của nó từ trước thì sống cũng tốt thôi, nhưng mà bây giờ từ ngày mà không biết nó chơi bời kiểu gì, nó vay mượn đấy, xong là bây giờ công an là xã hội đen nó đến nhà tôi nó đòi nợ, thì tôi nói là ý là vợ chồng của nó thôi thì sống một ngày cũng nên nghĩa, thì bảo đi tìm một cái con Hana đấy về để ý là xuống đi làm xuống để trả nợ cùng với lại thằng Nam ấy, nhưng mà họ nói là thằng Nam con Hana nó đang ở ngoài đó, cho nên mẹ con nhà tôi mới ra đi tìm thôi. Mà nói thật với chú công an nhá, rõ ràng là bao nhiêu người thấy là con Hana ở nhà chú này đấy, mà chú này chú giấu đấy, mẹ con nhà chú giấu đấy, cho nên là không phải như chú nói vậy đâu. Nhưng hôm nay là chú ấy, mời chú công an lên đây là chắc không biết là hiểu lầm cái gì mà mời lên đây, chứ thật sự là mẹ con nhà tôi không làm gì đâu. Mà bây giờ nhờ chú công an này, cô Hana đang ở nhà chú này đấy, chứ không phải là đi đâu đâu, cho nên tâm sự nhờ chú đấy. Vâng.
có khả năng là nhà chú này là chú giữ con dâu của tôi là đang phải giữ cái chép đấy nhá. Tôi nói thật với thấy con dâu của tôi á đang đi làm được, có khi là chú này á nó mang con dâu của tôi đi làm cái gì đấy, chứ không nên là giờ lên đây để báo cáo đổ tội cho tôi đấy, cho nên chú phải xem xét. Vâng. Nhờ chú chăm trụ nhờ chú đấy nhá. Vâng. Chứ còn đã đừng có nghe một phía, nói thật vậy. Thì bây giờ nhà tôi mất con đứa con dâu của tôi nó đi, bây giờ thằng con tôi bây giờ ấy, nói thật với chú nó cũng khổ lắm, thật sự nó sống một mình mà nó nợ nần đấy, nó vay nợ nần. Bây giờ trước là hai vợ chồng ăn uống cả đàng hoàng với nhau, bây giờ nó để một mình con tay nhà tôi đấy phải chịu, cho nên là bây giờ là mẹ con tôi mới đi tìm thôi. Nhưng bây giờ là chú đừng có nghe cái này chú này nói, nên chú phải tin tôi đây này, để chăm trụ nhờ chú đấy. Chúng tôi làm pháp luật, chúng tôi phải nghe hai bên Vâng. để chúng tôi điều tra ra cái sự việc này nó có đúng hay sai. Nhưng mà chú này là giữ con tôi là giữ tay phép đây, giữ con dâu của tôi ấy. Vâng, bên nào sai bên đấy phải chịu trước pháp luật. Vâng. Nhưng mà chúng tôi cũng không thể là nghe chị nói và chúng tôi lại bắt anh này cũng chưa đúng, bởi vì sự thật nó chưa ra, phải có điều tra rõ ràng hai bên. Đúng đấy chú công an ạ. Tại vì bà nói phải có bằng chứng, chứ bà nói suông như vậy là không được đâu. Bà đang xúc phạm tới tôi đấy ạ. Nhưng mà hôm trước con tôi ra là thấy khăn của con Hana ra ngoài đấy ấy, ngay nhà chú đấy. Nhưng mà bây giờ cứ mỗi một lần chúng tôi ra là chắc là chú ấy ở trong nhà chú đấy, chú cứ nhìn chúng tôi ra kia là chú ấy bảo con tôi là có khi chạy trốn đấy. Nhưng bây giờ hiện tại không, cái bây giờ đang nhà cái chú này này. Đúng đấy, đúng là trước đây cô Hana có ở nhà tôi thật. Nhưng mà từ khi bà đưa những người giang hồ ra để mà uy hiếp, nên là cô ấy đã biết bà ra đấy để tìm cô ấy, nên chắc chắn là cô đã trốn đi rồi. Bây giờ không còn ở nhà tôi đâu. Vì chú phải biết rằng là mẹ con tôi nó yếu đuối, tôi nó phải nhờ người đi ra để tìm súng lấy tiền để trả nợ, chứ không tôi cũng không đành lòng nào mà tôi đưa người ra nhà chú để đi như vậy. Nhưng mà không, khi đấy nhà tôi mới có nói vậy, nhưng nhà tôi đã làm như nhà chú đâu. Nói thật với chú công an này, tôi cũng chỉ muốn ra tìm đứa con dâu của tôi đấy, là có con Hana đấy, là về cho vợ chồng nó hàn gánh với nhau để nó ở với nhau thôi, cho tôi đỡ khổ thôi. Nhưng mà nhà cái chú này ấy, chuyên cứ giấu thôi. Nói thật, nhưng mà bốn chung quanh họ đấy tôi hỏi rồi, họ mới cứ nói nhà chú đang ở nhà chú này, nhưng nhà chú này nhà tôi cứ ra cái này nhà chú lại giấu thế. Thì bây giờ tôi xa cái tôi đến nhà chú chứ, nếu tôi mà gần đấy tôi bắt con dâu tôi được luôn cơ, chú lại không thể cãi được nữa. Tôi nhắc lại một lần nữa cho bà nhớ này, là hiện tại bây giờ cô Hana đã đi khỏi nhà tôi từ khi bà đã ra đấy, bà tìm đấy, không có ở nhà tôi nữa. Tôi không hề giấu đấy, bà xem. Bà đã, con trai nhà bà, cả hai mẹ con nhà bà đã vào tìm rồi, nhà tôi bé tí như vậy, có chỗ nào để giấu? Tôi giấu ở chỗ nào? Bây giờ bà đã không tìm thấy thì bà đi tìm chỗ khác. Tôi chỉ cho cô ấy ở tạm nhà tôi có 1-2 hôm đấy thôi, còn bây giờ tôi không biết cô ở đâu cả. Bà đi tìm chỗ khác, chứ bà đừng có bảo là nhà cô ấy ở nhà tôi. Vậy sao hôm mẹ con tôi ra, chú lại bảo là con Hana nó viết thư để lại. Đến khi mẹ con tôi hỏi mẹ con là chú lại chối rồi chứ. Đưa cho chú lại bảo đưa cho vợ chú. Đấy, chú nói có đã đúng đâu, mà giờ chú chỉ dẫn công an đến nhà tôi. Bà bảo về lá thư á, tôi đã nói với bà là hôm đấy là vợ tôi nó cầm. Nhưng mà đây, hôm nay khi hôm đấy về tôi đã hỏi vợ tôi và vợ tôi đã đưa cho tôi cái lá thư đó. Hôm nay tôi mang lên cho bà xem đây. Đây, bà xem đây có phải là lá thư của con dâu nhà bà không? Xem có đúng cái chữ của con nhà bà không? Bà xem có đúng cái nét chữ của con dâu nhà bà không? Mà chú công an này, đúng nét chữ con dâu của tôi thật. Vâng. Đúng là đây đúng là nó viết thư để đây lại thật đấy. Vâng, đúng rồi. Đây. Mà đúng nét chữ của con dâu của tôi thật. Nhưng mà tôi nói với anh biết này, hay là anh cũng là giả dối, hay là viết thư ở đây vậy thôi, hay là bây giờ anh lại đang chứa ở nhà đó, ở nhà anh ấy, chứa con dâu của tôi ở nhà anh ấy. Bà nói thật là vô lý. Đây có chú công an đây, làm chứng đây. Nếu như tôi mà có gì khuất tất mà tôi mà giấu cô ấy ở nhà tôi, làm sao mà tôi dám mời công an đến để giải quyết việc này. Bây giờ ngồi xử đúng sai gì đấy là bây giờ có công an điều tra giải quyết rõ ràng vấn đề. Bây giờ con nhà bà đi đâu hay làm gì thì tới đây là công an người ta sẽ tìm và người ta điều tra kỹ xem là ai đúng ai sai. Trong thư thì cô ấy cũng đã nói rõ ràng vấn đề như vậy rồi đấy. Vì sao cô phải đi, cô nói rõ ràng rồi. Thì bây giờ bà lại cứ không chịu chấp nhận sự thật, bà lại cứ đổ lỗi cho nhà tôi ạ. Anh cũng có cái sai của anh là lúc mẹ con nhà bà ấy xuống hỏi cái lá thư này đâu thì anh thì cũng không đưa cho người ta, cho nên là người ta mới nghi ngờ anh là những người đồng phạm là giấu cô ấy. Gia đình người ta mới đưa người xuống để đi tìm
chứ nếu mà anh mà đưa trước thì không đến mức độ như vậy. Báo cáo với chú công an là hôm đấy mẹ con nhà bà ấy có đến nhà tôi thì để tìm, thì tôi cũng có nói là cô ấy viết thư để lại, cô đã đi rồi viết thư để lại, nhưng mà hôm đấy thì thực sự là tôi không cầm lá thư đấy, mà vợ tôi nó cầm lá thư đấy, nên là tạm thời hôm đấy là tôi chưa có lá thư để cho mẹ con bà ấy xem. Nên mẹ con nhà bà ấy đang thắc mắc từ hôm giờ, và hôm nay tôi cũng đã lấy được lại lá thư của vợ tôi đã đưa cho tôi rồi, và tôi đã đưa lại cho bà ấy xem rồi đấy. Nhưng mà nói thật với chú công an này, nếu như hôm đấy mẹ con nhà tôi mà ra chú mà đưa cái lá thư này ấy, hôm nay không có chú không phải để dẫn dắt chú lên nhà tôi đâu, không phải đưa là chú công an lên nhà tôi để hỏi tôi đâu, nhưng mà mẹ con nhà bà ấy cũng u ớ thôi. Nhưng mà sai ở mẹ con nhà bà này chứ không phải là mẹ con nhà tôi nhá. Đấy, thì bây giờ đấy, lá thư thì bà đã nhận rồi, bà đọc rõ ràng rồi. Đấy, từ nay bà cũng không được dắt người đến nhà tôi để quậy phá nữa. Thôi nhá, bây giờ tôi nói thế này nhá. Bây giờ gia đình nhà bà đã nhận được cái lá thư của chính con dâu nhà bà viết ra để lại cho gia đình nhà anh đệ đây rồi. Bây giờ từ nay trở đi ấy là gia đình nhà bà cũng không còn gì để nghi ngờ là gia đình nhà anh đệ này là giấu con dâu nhà bà nữa. Thì bà không nên dẫn người cho người xuống để hình thức là dọa nạt hoặc là quấy rối trật tự an ninh khu vực. Nếu mà không may mà xảy ra nữa là chúng tôi sẽ xử lý cả hai bên. Đấy. Vâng, thì hứa với chú công an là từ nay đi là tôi sẽ nhận được cái lá thư của con dâu của tôi đây rồi, là tôi sẽ không xuống nhà này. Nhưng mà nhà anh này lỡ bây giờ tôi hứa với chú công an như vậy, nhưng nhà anh này lại cứ giấu con dâu tôi, thì bây giờ bảo tôi phải làm sao đây? Chúng tôi sẽ có người cho người để theo dõi, chứ không phải là chúng tôi đã thôi không làm việc nữa. Bà yên tâm. Vâng, chị ơi, chú này đưa cái lá thư này của con dâu tôi thật đấy, nhưng mà bây giờ tôi hứa với chú công an rồi, nhưng mà đã có ngày nào đó mà tôi mà thấy con dâu nhà tôi mà ở nhà chú này nhá, là đừng có trách với tôi, mẹ con tôi lại xuống quậy tiếp đấy, đừng có trách. Nên tôi nói với chú công an đây, trước mặt chú công an đây. Vâng. Tôi cũng không giấu trong cái lương tâm của tôi đâu. Từ nay trở đi ấy, gia đình nhà bà mà có vấn đề gì ấy, là bà phải xuống công an xã báo cáo công an xã, để công an xã có cái hướng giải quyết cùng với gia đình. Chứ không được phép tự động mà dẫn người hoặc là cho người ra để dọa nạt gia đình người khác, là nhà bà vi phạm về pháp luật. Đấy. Còn vấn đề con dâu nhà bà ấy thì gia đình nhà bà là phải dạy dỗ, vun đắp cho các cháu nó thành vợ thành chồng. Nợ nần thì cố gắng tiêu được thì phải trả được, thì mình lại làm ra mình trả. Giờ làm một tháng cũng như bây giờ lần tháng 10 mấy triệu, chứ không phải là 2-3 triệu như ngày xưa đâu. Dễ làm kiếm tiền thôi, chỉ cơ bản là phải chịu khó. Thì bà phải vun đắp cho các cháu cho nó hạnh phúc. Nhưng mà báo cáo chú công an à, lỡ mẹ con nhà tôi thì cũng dạy bảo cháu rồi, nhưng một thời gian ở nhà cái anh này tại nhà vợ chồng mẹ con nhà cái anh này cả vợ chồng nhà anh này nữa, chắc suy nghĩ gì nó, cho nên nó mới tìm một thời gian vậy chứ không làm gì có như vậy đâu. Chính vợ chồng nhà anh đấy, anh chưa chắc con dâu của tôi ấy, hôm nay anh lên đây để dẫn công an lên đây. Bà lại vu khống rồi. Vu gì, tôi nói thật đấy, tôi không có vu đâu. Mẹ con nhà bà sống như thế nào đó thì cô mới bỏ đi. Tôi chỉ gặp cô ở ngoài đường nên là thấy cô lang thang, tôi nhớ tôi tạo điều kiện cho cô ấy ở nhà tôi 1-2 hôm, chứ tôi có làm gì để cho con dâu nhà bà ra khỏi nhà đâu. Không phải đâu, nó ở trong thời gian nhà anh, hay là anh có tình tứ với nó ấy. Bà ta vu khống đấy chú à. Vu khống cái gì? Nếu không vậy anh nó ra làm gì? Nó là còn trẻ, có khi là anh đưa nó về đấy để có khi là anh còn tình tứ với con dâu của tôi. Nói về để bà thế này này, anh để anh cũng có vợ rồi, nhưng mà trải qua là cái tình con người ấy, anh thương người, anh thấy cái tình hình của cái cô con gái này, anh không biết là con dâu nhà bà, mà thấy cái gì mà con người sạch soạc rồi xách túi lớn túi bé mà đi đến đường để khóc. Bởi vì là gia đình nhà anh để đây này là anh ấy cũng hình thức là kiểu là thương người. Bây giờ thấy gặp một người mà người ta bị hoạn nạn trên đường thì mình phải giúp thôi. Còn trong khi giúp đấy thì mình phải tìm hiểu xem con người ta như thế nào. Nhưng mà trong cái thời gian mà chưa kịp tìm hiểu xong thì là cô đã viết thư để lại thì cô ấy bỏ đi rồi. Thì tình cảm con người thì ai thấy người khổ thì phải giúp đỡ. Bây giờ điều kiện con người giờ nó khác nhưng cũng như ngày xưa, cho nên là tất cả mọi người phải đều thông cảm. Nhưng mà cái sự việc này thì anh không biết là gia đình nhà bà là giữa xích mích giữa vợ chồng nhà nó, cho nên là anh ấy mới cho ở lại. Thế nếu mà anh mà biết cái sự việc như vậy thì không bao giờ anh ấy cho cô ấy ở lại nhà anh ấy. Vâng, đúng đấy ạ. Đấy hoàn toàn là đúng. Đúng thì vừa đúng với cái đầu anh ấy. Đúng gì? Tại sao anh biết, anh hỏi nó là con nhà ai, biết là nó con nhà tôi trên này, sao anh không lên anh
sao đứa con dâu nhà bà nó làm đi kia. Tôi nói với bà nghe này, khi mà gia đình nhà tôi gặp cô ấy thì cô cũng đã trình bày hoàn cảnh và biết cô ấy là con dâu nhà bà. Tôi cũng đã khuyên nhủ cô rồi là có gì thì cô hãy chịu khó về nhà rồi là mẹ con bảo nhau, chứ tôi cũng có xúi giục gì cô ấy đâu, tôi có dụ dỗ gì cô ấy đâu. Nhưng mà cô ấy đã không có chịu nghe. Cô ấy nói là hoàn cảnh bây giờ cô ấy khổ, tôi không hiểu được, chúng tôi không thể hiểu được là vì sao cô phải đi, nên là cô ấy không quay về. Chứ có phải là tôi dụ dỗ lôi kéo gì con dâu nhà bà đâu. Cái bác cũng phải xô sát đâu chứ. Con nhà tôi thì công nhận là nó cũng chơi bời thả, nhưng mà nó chỉ chơi lúc đấy thôi, xong rồi nó lại thôi chứ. Nhưng mà đường này á, có anh xuống nhà anh ấy, anh như người ta ấy, anh lên anh bảo là cái con dâu nhà bà đang đây này, bà xuống đưa con dâu nhà bà về này, hay là mẹ con nhà bà làm sao. Đường này anh im ỉm đấy, xong là anh để anh chưa chấp con dâu của tôi đấy, xong giờ anh để báo cáo chú công an này, đây nhà tôi đi làm việc, anh lại làm vậy mà anh làm được à? Hả? Anh nói được à? Muốn lên nhà bà để mà bảo con dâu nhà bà về thì tôi phải tìm hiểu, tôi phải xem là tình hình cụ thể nó như thế nào đã, vì sao cô phải bỏ đi. Bây giờ phải có tình người chứ. Bây giờ ví dụ như là tôi lên tôi báo nhờ bà mang cô ấy về, lỡ cô đang gặp nguy hiểm thì sao? Nguy hiểm gì? Bây giờ chợ có ai bán thịt người đâu. Chẳng lẽ tôi đi giết con dâu của tôi à? Xong rồi tôi đi tù à? Hay là anh thích con dâu của tôi rồi bây giờ anh nói vậy, anh nói bao che cho nói. Thôi thì thế này nhá, con dâu nhà bà ấy mà bây giờ mà đến cái lúc mà vợ chồng nó phải rời xa nhau, nó phải bỏ đi đấy, mà nó đã nói với lại anh Đệ này là trong điều kiện gia đình thì nó không ở được thì mới phải đi đấy. Thì tôi nói với bà thế này này, bà cũng không nên là giữ nó để bắt nó phải làm những cái việc mà theo ý của bà. Giờ pháp luật bây giờ không cho phép. Nếu chúng nó không ở được với nhau thì chúng nó sẽ có đơn gì gì đưa ra tòa án, và ra tòa án pháp luật sẽ giải quyết, chứ bà cũng không tự giải quyết bà được. Cái việc của chúng nó bây giờ nó phải tự do. Tất nhiên là vợ chồng phải xô sát, nhưng mà xô sát trong cái phạm vi được phép cho phép thì không được bắt nó phải làm cái nọ cái kia theo ý của mình, mà để cho nó phải bỏ nhà nó ra đi, thì mình cũng phải rút kinh nghiệm. Tôi nói với bà này nhá, cái cô Hana nhà bà ấy, con dâu bà ấy, một khi cô đã không muốn ở gia đình nhà bà nữa mà cô ấy muốn rời khỏi gia đình thì cái này thì do pháp luật giải quyết, chứ bà cũng không bắt ép cô được cứ phải ở đây được. Với lại tôi nói thêm một chi tiết này để cho chú công an hiểu này, là cô Hana ấy, cô có trao đổi lại, nói lại với gia đình tôi là chồng của cô ấy, tức là con trai của bà đây, là đã có vợ khác, nên cô ấy không thể chịu được cái cảnh một chồng hai vợ như vậy, nên cô ấy mới phải bỏ đi. Tôi nói với anh biết này, con trai nhà tôi ấy, đúng là nó có người đàn bà khác, nhưng mà này, con trai nó 5 thê 7 thiếp, gái chung chuyên được có một chồng. Nhưng mặc dù nó nào nhá, nếu con Hana này là con dâu của tôi nó không thích con tôi, tại sao nó không về nó làm đơn đi, ly dị đi, sao nó cứ để nhồng nhằng cái kiểu đó, mà lại giờ hôm nay nó lại ở nhà anh, xong anh để đưa chú công an lên đây. Thời buổi ngày xưa mới có 5 thê 7 thiếp, còn bây giờ người ta bình đẳng lắm, không có ai chấp nhận như vậy đâu. Nhưng mà con trai của tôi nó có, nhưng mà bây giờ nó cũng đã đưa về đây đâu, nó chỉ có mang tiếng như vậy chứ làm gì nó đã đưa về đây, mà anh nói không, nó có. Tôi không biết là con trai bà có đưa về không, tôi chỉ nghe cô Hana trao đổi lại. Cô Hana có nói vậy không đấy à? Thì bây giờ tôi thật hay giả thì chỉ có công an. Bây giờ nó ghét nhà tôi rồi, nó nói con tôi sao trở được, nó nói nhà tôi sao trở được. Bây giờ anh phải chứng kiến thì ví dụ anh đến nhà tôi đây, mà thực tế nhà tôi đang có người đàn bà nào ở đây, anh phải hẳn nói được chứ. Bây giờ nó chỉ có nói lên trên, nó đưa cái miệng nó ra nó nói mà anh cũng tin cho được à? Chắc anh có tình tứ với cô ở đây rồi nhá. Tôi chỉ nghe cô ấy nói sao là tôi nói lại với công an như vậy thôi. Đấy chú công an, đấy chú công an thử xem. Cái việc cô Anna nhà bà với lại con trai nhà bà là cô Anna bỏ con trai nhà bà ấy đi vì lý do là nghi ngờ là con trai nhà bà có bồ đấy, nhưng mà cô ấy là chưa cắt thì anh này vẫn chưa có quyền đi lấy vợ, bởi vì là pháp luật bây giờ là chỉ có một vợ một chồng. Vâng. Cho nên là nếu chưa cắt được vợ, cô Anna cô chưa đồng ý cắt, thì anh này nếu mà có bồ hoặc là có vợ thì là vi phạm pháp luật. Có một thân già này chứ làm gì là có ai. Anh phải nói điều đấy, em nói cho anh biết thế nào. Anh này nói dối, anh này chắc là đang có tình tứ gì với con dâu của tôi, nên anh này phải vụ an nhà tôi vậy đấy, với con tôi đấy. Anh này có vợ rồi đấy, phải chưa? Có vợ gì? Anh này có vợ gì? Ngoại tổng dùng dâu anh biết à?
Thì anh có vợ rồi thì bây giờ nếu mà anh mà lại có cô Anna thì anh lại vi phạm pháp luật. Thì vậy. Thì pháp luật lại giải quyết anh nhưng bây thôi. giờ anh lên đây nhá, chú công an lên đây nhà tôi nó có một thân già này, không có một người con gái nào ở đây nhá. Đấy, nhưng bây giờ anh lên thôi, đi nói với chú công an như vậy là tôi không có chịu đâu. Nói cái gì thì nói. Tôi nói với bà như này này, tôi không bao giờ có chuyện tình tứ gì với con gái nhà bà, con dâu nhà bà, bởi vì là cô ấy đã ra khỏi nhà tôi rồi, thì bây giờ mọi chuyện là bây giờ công an giải quyết. Thứ nhất là tôi có nhìn thấy con dâu nhà bà ở đâu tôi cũng sẽ báo công an, và công an người ta sẽ giải quyết đúng sai như thế nào, lúc đấy là bà làm việc với công an, còn bà cũng đừng ra nhà tôi nữa. Tôi không có chứa chấp con dâu nhà bà, vì tôi xin thừa nhận với bà là tôi có cho cô ấy ở nhờ một vài hôm là không đúng, nhưng mà bây giờ tôi cũng đã nhận lỗi với bà với lại công an chính quyền ở đây rồi, thì từ nay trở đi tôi không chứa chấp và tôi sẽ báo cho công an nếu biết thông tin của con dâu bà ở đâu. Vì vậy nên bà cũng yên tâm đi. Thôi anh để anh nghe nói như vậy rồi thì từ đây trở đi là bà cũng không nên là cho người xuống nhờ anh ấy để hình thức là quấy rối, mà đã cho người xuống là vi phạm vào cái quấy rối trật tự an ninh của địa phương. Vâng, tôi sẽ hứa với chú công an là từ nay nếu mà đúng chú này chú đã nói như vậy rồi, chú không chứa chấp con dâu của tôi nữa, mà nếu con dâu chú thấy con dâu của tôi mà đến nhà chú nữa, chú báo cáo với lại mấy chú công an là từ nay là chú báo cáo là con dâu của tôi là với mấy chú công an như vậy, là từ nay đi là tôi sẽ hứa với lại các chú công an là từ nay tôi cũng không bao giờ xuống nhà chú này quậy phá nữa, cũng không xuống chửi nhà chú ấy nữa. Đấy là tôi nếu hứa mà bà mà còn được, tôi hứa luôn. còn xuống mà còn xảy ra cái việc gì ấy là chúng tôi sẽ được, tôi chịu hoàn toàn trách nhiệm. Vâng, mời bà lên ủy ban nhân xã để làm việc. Vâng, tôi bằng lòng tôi chịu. Vâng. Vậy là thống nhất vậy nhá, vậy là hai bên là đàn hòa nhá, xong không còn gì để đối chối nữa nhá. Đấy, vâng. Đấy nhá, chú nói chú hứa với chú công an đấy, nếu có thấy con Hana của tôi, con dâu của tôi là chú phải báo cáo với công an, chứ còn chú không được chứa chấp nhà chú nữa. Đấy, hôm nay tôi cũng hứa với là chú công an là từ nay đi tôi cũng không xuống nhà chú, là tôi quậy phá nhà chú nữa. Cho nên từ giờ đi lại chú thấy nó là chú cứ đuổi thẳng, chú không được cho ở nhà chú nữa, nghe chưa? Vâng, tôi đồng ý với lại cái bà như thế. Vâng, vậy nên chú công an thôi thông cảm, từ nay đi tôi cũng không quậy với nhà chú này nữa đâu. Tôi nói lại này với chú công an này, nếu như mà chú này nói với chú công an như vậy, nhưng mà trở lại mà tôi mà đi đâu á, mà tôi mà gặp mà đang ở nhà chú này cái là cũng không ấy với tôi đâu, tôi còn xuống là tôi còn quậy nữa đấy, tôi nói thật đấy, tôi đã mang tiếng gớm mặt thì tôi mang tiếng luôn đấy, tôi nói thật. Không may cô ấy quay lại để cảm ơn gia đình đấy sao? Cảm ơn thì đi luôn đi, nếu mà ở đấy mà tôi thấy một phút nào ở đấy là đừng có trách tôi. Đúng rồi. Vâng, đấy hôm nay tôi cũng nói thẳng với chú công an như vậy. Tôi này Vâng. nếu mà con dâu và bà hai đứa nó không ở được với nhau ấy mà nó phải dẫn đến ly hôn ấy, Vâng. thì bà cũng phải động viên cho nó không ở được với nhau thì ly hôn, Vâng. để cho chúng nó mỗi đứa mỗi nơi để cho nó tách ra, để nó tránh cái tình trạng là gây mất đoàn kết trong gia đình nội bộ. Vâng. Đấy. Nhưng mà trong gia đình là bà không được phép hành hung bạo lực với con dâu, bất cứ kể cả chồng nó cũng không được phép bạo lực với vợ nó. Có vấn đề gì thì cứ báo cáo công an và chính quyền sẽ giải quyết. Vâng. Nhưng mà gia đình không được có quyền gì là đánh đập người ấy trái phép hết nhá. Vâng. Có công việc như vậy là hai bên đã thống nhất với nhau là không có nghi ngờ gì giấu con dâu nhà bà nữa, thì bà cũng phải có trách nhiệm là bảo ban con nhà bà. Vâng. Đấy. Nhưng mà con nhà bà, cái thằng con nhà bà nó cũng không phải là vừa đâu, cũng chơi bời lắm đấy, chúng tôi biết hết đấy, nhưng mà chưa sờ đến thôi, chứ bà cũng không trà mồm lắm đâu nhá. Vâng, tôi biết ạ, tôi biết rồi. Thôi từ đây trở đi là bà cũng không làm cái điều gì để gây mất đoàn kết giữa hai gia đình nhé. Và bảo bà con dâu nhà bà cũng bảo nó về nhà ở với nhau thì chỉ có làm ăn nhé. Dạ, Vâng nào, bắt tay bà cái. Vâng ạ. Vâng, chú về nhá. Vâng ạ. Vâng ạ. Vậy thì chú về đi. Rồi ta đây về đây.
nhà này vậy mà vẫn dám báo cáo công an. Nhưng mà đúng, mình cũng phải e công an thôi. Vì thằng Nam này nó đang chơi bời kiểu đấy đấy. Lỡ mà công an nó mà giờ đến thì thôi chắc là chắc chết thôi, là bắt đi tù vậy chứ đừng nói lại liên quan đến chỗ con Hà, đuổi con Hana này đi thì khổ chứ. Này nhà này công nhận cũng máu mặt cũng lớn cũng ghê thật. Cha này cũng ghê chứ không phải là không, mẹ con này nó cũng gớm mặt đấy phải không, mà dám báo cáo công an lên đây. Cũng sợ công an này, nói nó vậy thì sợ lắm. Tại vì con nhà mình nó không tính được cái chuyện như vậy thì không sợ, nên còn con nhà mình nó tính được cái chuyện như thế, chơi bời vậy bài bạc như vậy để chơi với xã hội đen nữa, cho nên là nó mà giờ đấy là chỉ có chết đấy. Mình sợ quá trời. Ra đây, nó khô đi, sau đốt. Đốt. Đây rồi ạ. Vâng. Đây rồi ạ con. Vâng mẹ ạ. Công an họ giải quyết thế nào rồi, có ổn không con? Bây giờ họ đến đấy thì không gặp ông con trai ở nhà, chỉ có mỗi bà Thủy ở nhà thôi mẹ. Nhưng mà con bé Hana nó có về đấy không? Không mẹ. Khi công an đến đấy thì ông con trai thì cũng không có nhà, chỉ có một mình có mẹ chồng của Hana ở nhà thôi mẹ. Và khi làm việc với công an ấy thì mẹ chồng Hana cứ cãi là chỉ có bà ấy đến đấy để tìm Hana thôi, chứ không có ý đồ gây rối gì cả. Nhưng công an họ cũng có làm việc và họ răn đe về không được đến quấy rối nhà người khác khi mà chưa đồng ý của chủ nhà ấy. Thì bà cũng có hứa là sẽ không có làm phiền mẹ con mình nữa, nhưng mà không biết là sau này bà có đến nữa không. Cũng hy vọng là vậy con ạ. Vâng. Tại vì để cho người ta cũng biết là người ta phải như thế nào, chứ cứ đi đến để quấy phá nhà mình là không được. Vâng. Thế lại Hana nó có còn ở nhà mình đâu, mà đến thì có giải quyết được cái gì đâu. Mẹ tin là
không đến được. Thì mình cũng biết là Hana không có ở nhà mình, nhưng mà họ cũng biết như vậy. Nhưng mà khi mà không tìm được ấy, chưa tìm được ấy, thì con nghĩ là có thể là họ vẫn khi mà họ quay lại xem Hana có quay ở đây không ấy, nên là cũng lo nên con đi báo công an. Nhưng mà nhiều lúc ấy, mẹ lại ngon lo ấy, lỡ mình báo công an vậy rồi là nó có thù hằn gì nhà mình không con? Chắc là không sao đâu mẹ. Bây giờ công an người ta cũng quản lý chặt lắm. Với lại bây giờ họ đến thì họ tìm người mà không có, thì họ đã có những hành vi mà xâm phạm tới nhà mình, nên mình báo công an là đúng thôi mà. Chứ công an chỉ đến răn đe họ thôi, chứ không có hình phạt gì cả, nên là con nghĩ là họ cũng không có thù hằn gì đâu. Mẹ chỉ sợ rồi nó thấy con ở ngoài đường rồi là nó gây chuyện. Không, mẹ yên tâm, không sao đâu. Không sao đâu con Vâng. ạ. Với lại mình cũng chỉ có những hành động để bảo vệ quyền lợi chính đáng của mình thôi mà, chứ cũng có làm gì quá đáng để cho họ phải hằn thù đâu mà. Vâng. Thôi con mình đi vào nhà đi. Mà bây giờ cũng chắc là cũng Huyền nấu xong cơm này mẹ. Lúc sáng đấy Huyền có dặn con là trưa nay về chuẩn bị nấu cơm ấy. Bây giờ chắc là cô cũng về rồi, cô đang nấu cơm rồi. Để con sẽ xuống để ăn cơm này.